Những chiếc máy CNC đã trở thành công cụ hỗ trợ đắc lực cho các đơn vị sản xuất đồ gỗ mỹ nghệ và đồ gỗ xuất khẩu. Ngày hôm nay, em xin giới thiệu về dòng máy CNC chuyên chạm khắc những sản phẩm như tượng gỗ, chân ghế, trụ rồng, trụ cầu thang và những chi tiết có đường biên dạng khó của đồ gỗ xuất khẩu. Máy có hành trình làm việc chiều rộng 2,6 m, chiều dài 1,4 m. Máy có thể gia công sản phẩm đường kính lên đến 450 ly. Máy sử dụng cạc CA400. Giao diện phần mềm điều khiển hoàn toàn bằng tiếng Việt, ngoài ra có thể nhớ được góc tọa độ khi xảy ra sự cố mất điện. Máy sử dụng củ đục công suất 2 kg 2 làm mát bằng nước của hãng GDZ, một trong những hãng sản xuất củ đục tốt nhất hiện nay. Bên cạnh đó, tất cả dàn củ đục đều được trang bị hệ thống gá điều chỉnh thông minh, giúp quá trình lấy tâm khi gia công trở nên dễ dàng. Hệ thống chuyển động của trục XYZ đều sử dụng động cơ AC sạch vô. Việc lắp động cơ sạch vô giúp máy không bị mất bước nên tránh được rủi ro hỏng vôi. Bên cạnh đó, thời gian và tốc độ gia công cũng được cải thiện đáng kể. Về phần hệ thống dẫn hướng, máy sử dụng thanh trực và vít me được nhập khẩu chính hãng của TBI Đài Loan, giúp máy hoạt động trơn tru và bền bỉ trong suốt một khoảng thời gian dài. Riêng phần hệ thống dẫn hướng, Đông Phương là đơn vị duy nhất bảo hành lên đến 3 năm. Khi xảy ra hư hỏng sẽ đổi mới hoàn toàn, nên các anh có thể hoàn toàn yên tâm về chất lượng của máy. Công ty Đông Phương luôn chú trọng xây dựng trải nghiệm tốt nhất cho người dùng, nên những chi tiết nhỏ nhất đều được quan tâm đến, ví dụ như CB bật tắt cho từng củ đục, giúp tắt những củ đục không chạy tránh tốn điện, và hệ thống đèn LED chiếu sáng giúp thao tác chạy máy vào buổi tối dễ dàng hơn. Sau đây em sẽ dẫn mọi người tham quan những sản phẩm mà máy CNC 4 trục gia công thực tế, để mọi người có thể hình dung rõ ràng nhất về chức năng của máy.
Video giới thiệu máy của em đến đây là hết. Quý khách hàng có nhu cầu đầu tư máy xin vui lòng liên hệ Công ty tự động hóa Đông Phương Hà Nội, website máy CNC đông phương.com, hotline miền Bắc 0368 838 388 và hotline chi nhánh miền Nam 0362 903 888. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video sắp tới.